đám cưới Vân Hugo, Mai Phương Thúy, Hoàng Oanh thả dáng bên cô dâu cực phẩm. MC Vân Hugo đã xuất hiện hiện xinh như công chúa trong chiếc đầm lộng lẫy. Chiều nay ngày 6 tháng 1, đám cưới của Vân Hugo và chồng doanh nhân đã diễn ra tại Phú Quốc. Nhiều sao Việt như Mai Phương Thúy, Hoàng Oanh đã đến dự tiệc. Tuy nhiên, hiếm người đăng ảnh về hôn lễ vì tôn trọng cô dâu và chú rể. Những hình ảnh hiếm hoi được bật mí cho thấy Vân Hugo diện đầm cưới nổi bần bật với phần kiểu như cánh bướm yêu kiều. Nhan sắc của cô vô cùng yêu kiều và rạng rỡ. Đám cưới của Vân Hugo được tổ chức riêng tư. Cặp đôi đã gửi thiệp mời tới những người bạn thân thiết và không cho truyền thông tác nghiệp. Vân Hugo được khán giả nhớ đến khi làm MC trong các chương trình Đường lên đỉnh Olympia, Việt Nam sờ gót tá lần, Vì bạn xứng đáng. Vân Hugo khoe nhan sắc cực phẩm bên chồng và gia đình hai bên ngày cưới, Mai Phương Thúy và Hoàng Oanh là hai sao Việt đăng ảnh đầu tiên. Lã Thanh Huyền, Diễm My 9X, Huyền Baby, Nhan Phúc Vinh, MC Thái Dũng đã góp mặt trong đám cưới Vân Hugo. Vợ chồng Diễm My 9X, vợ chồng Lã Thanh Huyền, Việt Anh, Mai Phương Thúy, Nhan Phúc Vinh cùng tụ tập trong một khung hình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video, hãy đăng ký bật chuông để lại bình luận bên dưới và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.